Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho bạn nào mà chưa biết cách làm, đó là thay xích cam cho xe Way A100 trước màn hình đây các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi. Đây là cái phần lắp cam các bạn nhé. Thay xích cam thì các bạn phải tháo lắp cam ra, và các bạn tháo cái lắp trên và lắp dưới nhựa này để chúng ta ngắm để còn đạt tầm nổ các bạn nhé. Bình thường thay xích cam là phải tháo lốc điện này, tháo vô lăng, tháo đĩa đề, xích đề ra và tháo cái mâm trong cùng này ra thì thay xích cam mới thay được các bạn nhé. Và tháo cả cái con ốc trung gian này nữa, bánh trung gian là để thay xích cam. Nhưng trong clip ngày hôm nay tôi hướng dẫn cho các bạn nào mà chưa biết làm cách như thế này, đó là thay xích cam không cần tháo lốc điện vô lăng, rồi thì đĩa đề, xích đề, cái mâm trong cùng không cần tháo luôn các bạn nhé. Tháo mỗi cái lắp này thôi. Thay xích cam rất chi là nhanh, và thay xích cam như thế này sẽ giữ lại cái độ zin của máy mà bạn nào thích máy để zin các bạn nhé. Chỉ cần tháo cái lắp này ra thôi thì nó rất chi là đơn giản, không bao giờ các bạn lo là chuyện mất zin, bởi vì xích cam nó kêu thay đó là chuyện bình thường. Còn zin hay không nó liên quan đến 4 con ốc đầu bò này và 2 con ốc ở cái cổ hút này. Đấy, là giữ lại độ zin. Như trên chiếc xe này tôi hướng dẫn cho các bạn nào thích độ zin của xe và thay xích cam vẫn ok các bạn nhé. Đây là cái xích cam của Way A100 tôi chuẩn bị lắp vào đây thay cho khách hàng xịn Honda luôn các bạn nhé. Đây các bạn nhìn là KFM900. Xích cam này là thuộc loại xích cam 88 mắt các bạn nhé. Xe zin Việt, mỹ xe Way A100 dùng chung một xích cam là nó là 88 mắt. Còn trên cái dòng zin Thái đó là cam 84 mắt các bạn nhé. Khi nào mà có cái clip của xe zin Thái tôi lại hướng dẫn cho các bạn sau. Là xích cam mới các bạn nhé. Đây xích cam mới đây, tôi sẽ đột cái này ra trước, và hôm nay tôi hướng dẫn cho các bạn là thay xích cam tắt các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi. Các bạn nhớ là đột cái chốt này ra, các bạn không được hết nhé. Các bạn đột đúng tầm để chúng ta tháo ra để làm cái gân rất là nhỏ các bạn nhé. Đây, rất là các bạn tưởng tháo dễ thì các bạn các bạn lưu ý chưa? Đây, như này hơi tăng vào nhé, một đằng thêm tôi sẽ đóng thêm. Đây nha các bạn nhé, đổ ra như thế này các bạn nhớ là để lại một chút nho nhỏ ở đây thôi, là để tí nữa chúng ta lắp vào nó sẽ có cái chỗ để bám các bạn nhé. Tiếp theo nữa, quay gần vào đây nào, không cần gần quá. Rồi, tiếp theo nữa các bạn để ý như thế này nhé. Đây là xích cam trên xe chưa tháo ra, tôi cũng đột như vừa lấy luôn. Tôi đột như vừa lấy các bạn nhé. Sau đó các bạn lấy cái chốt này tôi đã thiết kế sẵn rồi, chỉ làm thôi các bạn nhé. Xích cam các bạn đột ở trên xe, các bạn cũng làm như vậy luôn. Khi nào các bạn cảm thấy được. Đấy, đây nha các bạn nhé. Đây trên này cũng đột ra. Xích cam chúng tôi chuẩn bị lắp vào cũng đột như trên máy luôn các bạn nhé. Đây nha các bạn nhé, tôi bắt đầu lối cái xích cam này vào, tôi lối cái mới vào cái cũ này, sau đó tôi sẽ lôi dần xích cam ra các bạn nhé. Các bạn hiểu ý chưa ạ? Tôi sẽ lối như thế này. Nào quay rõ vào đây. Tôi sẽ lối như thế này các bạn nhé.
dây chúng ta sử dụng dây thép bình thường không? Các bạn tắt vào các bạn nối vào. Sau đó các bạn này các bạn chặt này vào để cho nó đỡ tuột các bạn nhé. Đấy, các bạn nối như thế này. Bây giờ bắt đầu tôi mới lôi xích cam ra này. Và các bạn dùng cái T14 các bạn xoáy cái vô lăng về chiều tiến các bạn nhá. Đây. Nào các bạn đây. Đây các bạn. Xích cam chuẩn bị cũ ra và mới chúng ta đổ ra nhá. Đây ngồi đây. Đây là cái chỗ tôi vừa mới nối cái sợi dây thép đây. Là xích cam cũ. Chúng tôi đã lôi ra hết rồi, và xích cam mới đưa vào bên trong. Đây các bạn. Đây là xích cam cũ trong xe nhá. Đây. Bây giờ tôi sẽ nối xích cam mới vào. Quay kỹ vào đây. Đây các bạn nhìn nhá. Tôi lấy các bạn đổ ra để cái gờ nó để khi các bạn nắp đây thì nó sẽ ăn cướp và chúng ta làm sẽ dễ hơn. Tiếp theo đó, các bạn lại đổ vào như bình thường. Đây các bạn nhìn thấy nhá, đây là cái mắt tôi vừa đổ vào, thấy chưa? Và đây là cái mắt không động chạm đến 1 2 3 4, đây là động chạm đến. Tôi chỉ động đến 2 thôi, các bạn nhìn thấy chưa? Ok chưa? Bây giờ tôi sẽ dùng cái 5.5 tôi sẽ xử lý thêm một chút nữa cho nó nhé. Rồi. Như vậy là xong các bạn nhé. Rồi, ok. Đây, xoay vô lăng cho anh em xem này. Xoay ngược xoay xuôi nhá. Đấy. Như vậy là vừa rồi tôi hướng dẫn anh em thay xích cam, thay tắt các bạn nhé. Thay xích cam xong rất chi là ok. Công việc của chúng ta còn lại chúng ta chỉ cần đặt tầm nổ lắp vào là xong thôi. Còn đặt tầm nổ như thế nào trong kênh tôi đã có clip dành cho các bạn rồi các bạn nhé. Như vậy là vừa rồi tôi hướng dẫn anh em thay xích cam cho dòng xe OEA 100 rồi gì thì Zim Việt, Zim Thái tương tự như nhau các bạn nhé. Rất chi là đơn giản thôi. Các bạn đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để các bạn nhận video sau tiếp theo các bạn nhé.